Khi mà mình nghe là những điều đấy thì mình cảm thấy được là mình không vui, bởi vì người ta nói thế có nghĩa là cái cảm xúc của mình bị bán rẻ quá. Thì mình mong các bạn hãy, đây là mong muốn của mình thôi, mình mong các bạn hãy đừng làm được việc đó, nó không hay một tí nào cả. Chúng ta đều lớn rồi và chúng ta đều tôn trọng nhau, chúng ta sống một cuộc sống văn minh, đúng không? Ai cũng có quyền đi tìm kiếm hạnh phúc mới, cái cuộc sống mà mình mong muốn. Những gì đã qua thì mọi thứ đều là kỷ niệm đấy như thế nào thì nó vẫn là kỷ niệm, và chúng ta nên tôn trọng lẫn nhau. Nên các bạn hãy tôn trọng bạn nữ. Đây. Rồi, tất cả mọi người đều vào đây tò mò, đều muốn biết về chuyện của mình với lại Trâm Anh. Ok, tiên mình muốn nói là mình rất là cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm và chia sẻ rồi. Chưa bao giờ nghĩ là mình mọi người sẽ share về mình, rồi mọi người sẽ tè le một me. Ok, mình sẽ đi thẳng vào vấn đề cho các bạn đỡ phải chờ lâu. Mình cũng không muốn các bạn chờ lâu, chúng ta đi thẳng vào vấn đề cho nhanh. Từng câu hỏi một và từng vấn đề một, mà mình đọc được rất là nhiều comment, nhiều post, nhiều share, nhiều bài báo về mình sẽ thẳng thắn với các bạn. Mình không phải soái ca, ok? Xin lỗi các bạn, mình không phải là soái ca và mình cũng không có ý định trở thành những người như thế. Mình đơn giản chỉ là mình thôi. Ok, đây là chiếc áo mình mặc hàng ngày. Khi mà mình nghe là những điều đấy thì mình cảm thấy được là mình không vui, bởi vì người ta nói thế có nghĩa là cái cảm xúc của mình bị bán rẻ quá. Thì mình mong các bạn hãy, đây là mong muốn của mình thôi, mình mong các bạn hãy đừng làm được việc đó, nó không hay một tí nào cả. Chúng ta đều lớn rồi và chúng ta đều tôn trọng nhau, chúng ta sống một cuộc sống văn minh, đúng không? Ai cũng có quyền đi tìm kiếm hạnh phúc mới, cái cuộc sống mà mình mong muốn. Những gì đã qua thì mọi thứ đều là kỷ niệm đấy như thế nào thì nó vẫn là kỷ niệm, và chúng ta nên tôn trọng lẫn nhau. Nên các bạn hãy tôn trọng bạn nữ. Mọi người nghĩ mình là người tệ, mình chấp nhận việc đó, hay là người tốt, mình cũng không care nhiều, không có cảm xúc nhiều. Mọi thứ qua rồi, hãy để nó qua đi. Mình chỉ mong là bây giờ mình ra Hà Nội chăng nữa thì cũng có thể ngồi nhậu với Trâm Anh một chai là mình cũng vui rồi. Và Trâm Anh có vào Sài Gòn thì mình mời Trâm Anh đi nhậu một chai cũng vui rồi. Mình vẫn còn phải tập trung vào cho công việc và sự nghiệp của mình. Nó đang đến cái quãng thời gian mà mình cần phải tập trung rất là cao độ, và mất rất là nhiều thời gian cho những cái đó. Ok, thì mình nói xong rồi.